Xin chào thân ái và quyết thắng, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình là Quân Toriko đây. Rất vui khi gặp lại bạn trong video hướng dẫn Run City và xin chúc bạn có một ngày thật là tốt lành, tràn đầy niềm vui trong cuộc sống. Xin chân thành cảm ơn. Và ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn gắn bớt cho tất cả chú rồng trong tựa game Run City. Nói chung là qua video này chúng ta có thể là biết được chú rồng này chúng ta cần gắn loại bớt nào, chú rồng kia thì gắn ra sao. Nói chung có thể là tùy các bạn quyết định. Rồi, và cho phép mình gọi bớt ở đây là bơ nha các bạn, tại vì mình gọi là bơ quen rồi nha các bạn. Vậy bơ hay còn gọi là bớt thì là những cái gì? Đó là những cái loại item bổ trợ cho những chú rồng khi mà chúng ta có thể là gắn vào để cho những rồng đấy có thêm những cái năng lực boost vào nhờ cái gọi là bơ này nha các bạn. Thì chúng ta sẽ có 4 loại bơ ở đây. Thứ nhất là bơ hồi sinh. Bơ hồi sinh này sẽ chúng ta có thêm 3% khi mà chúng ta bị knock out thì sẽ hồi sinh với 3% máu. Bơ tiếp theo cũng là bơ VIP, đó chính là bơ lưỡi hái tử thần. Thì bơ này sinh ra là để khắc chế bơ hồi sinh nha các bạn. Nói chung chúng ta gắn vào bao nhiêu phần trăm đấy thì triệt hạ bơ hồi sinh đi. Ví dụ như chúng ta có 3% bơ lưỡi hái tử thần thì khi gặp đối thủ có 3% bơ hồi sinh, chúng ta sẽ triệt hạ khiến cho đối thủ không thể hồi sinh được. Tương tự như vậy, chúng ta gắn nhiều lên thì sẽ khắc chế gọi là bơ hồi sinh nhiều hơn, phải không các bạn? Rồi, và hai loại bơ cuối cùng là bơ bình thường nha các bạn, sẽ gồm là bơ máu tăng 3% máu gốc nha các bạn, và tiếp tục là bơ đam tăng 3% đam vào đam gốc đấy các bạn nhé. Ok, và chúng ta có 4 loại bơ này thì rất là nhiều bạn chúng ta thắc mắc rằng chú rồng của các bạn ấy thì sẽ gắn bơ nào để cho phù hợp. Thì chúng ta sẽ gọi là chỉ cần nắm được 4 điều sau đây là chúng ta có thể áp dụng và gắn bơ cho tất cả chú rồng trong tựa game Run City nha các bạn. Ok, rất là nóng lòng muốn biết 4 điều này là gì các bạn. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu thôi nào các bạn á. Ok, và điều đầu tiên đó là mỗi chú rồng thì chúng ta đều sẽ có là 2 slot để giúp chúng ta có thể là gia tăng cái sự boost vào nha các bạn. Thì một trong gọi là 2 slot này sẽ có thể là gắn bơ hồi sinh. Có nghĩa là bơ hồi sinh này là bơ thiết yếu dành cho tất cả những chú rồng nào đều có thể gắn được, đều có thể dành một slot này để mà gắn vào bơ hồi sinh. Và giá trị của hồi sinh thì các bạn có thể gắn ít nhất là 1 viên, hoặc là những chú rồng nào đó mà các bạn trọng dụng nhiều thì có thể là gắn nhiều hơn 2 viên 3 viên hoặc nhiều hơn nếu như các bạn có điều kiện nha các bạn. Ok, và tiếp theo đó là một slot khác thì chúng ta có thể là gắn bơ liêm trong trường hợp thứ nhất là gắn tạm khi mà các bạn chưa biết gắn là bơ gì. Đầu tiên thì mình cứ gắn vào đây là 1 viên bơ hồi sinh trước nha các bạn. Đấy, thì còn 1 viên còn lại mình chưa biết là mình gắn bơ gì thì mình có thể là gắn bơ liêm. Trong trường hợp này các bạn có thể là gắn 1 viên hoặc là 2 viên để mà gắn tạm. Khi mà các bạn có gọi là những cái viên bơ khác phù hợp với chú rồng, chúng ta có thể là gỡ cái viên bơ này ra, có thể xóa cũng được các bạn ạ. Đấy, và gắn vào cái gọi là viên bơ phù hợp với chú rồng đó. Hoặc là trong trường hợp chúng ta dành cho những chú rồng nào đấy mà phù hợp với gọi là bơ liềm nữa nha các bạn, đó là những chú rồng có đam cao, sát phạt, assassin, thường được gọi là truy kích đơn mục tiêu nha các bạn. Thì lúc này chúng ta có thể là đầu tư cho viên Reaper nhiều hơn là việc chúng ta gắn tạm. Như chúng ta có thể là gắn là 2-3 viên trở lên, có thể 4-5 viên tùy vào điều kiện của gọi là các bạn nha. Quá chuẩn luôn. Và đó chính là điều thứ nhất. Thì qua điều thứ nhất này các bạn biết được một điều, đó là tất cả chú rồng trong tựa game Run City chúng ta đều có thể là gắn được theo phong cách. Thứ nhất là một slot chúng ta gắn bơ hồi sinh, và thứ hai là slot còn lại chúng ta gắn Reaper. Tùy vào chú rồng đó có phù hợp với Reaper không thì chúng ta gắn ít hoặc gắn nhiều. Gắn ít thì có thể là gắn tạm, gắn nhiều thì chúng ta để đó luôn nha các bạn. Rồi, và bây giờ chúng ta sang điều thứ hai các bạn nhé. Và điều thứ hai đó chính là bơ đam thì mạnh hơn bơ máu. Đấy, và những chú rồng phù hợp với bơ đam sẽ là những chú rồng có sự tăng hồi máu phụ thuộc vào đam. Những chú rồng mà chúng ta có đam cao nè, sát phạt nè, sát thủ, đánh lan. Đấy, và những chú rồng có skin tăng đam cũng có thể là gắn vào bơ đam luôn các bạn á. Nhưng trong điều kiện là phải gắn nhiều nha các bạn. Đấy, tại sao chúng ta lại để ra điều thứ nhất đó là chúng ta chưa có bơ nào để gắn, là gắn tạm. Thì thực ra là một cái nguyên nhân gắn tạm nữa đó là do chúng ta chưa có nhiều bơ đam để mà gắn cho chú rồng đấy. Thì cứ gắn trước là bơ liềm các bạn. Bởi vì bơ đam này các bạn muốn có tác dụng, muốn gọi là thấy được cái hiệu quả của nó thì các bạn phải gắn nhiều.
Ok. Chúng ta dồn vào một hoặc là hai chu rồng để mà những chu rồng đó có cái lượng gọi là bơ đam tối đa, thì lúc đấy mới có thể phát huy được cái sức mạnh của bơ đam nha các bạn. Cho nên là chúng ta gọi là nhắc lại một điều nữa ở gọi là điều thứ hai, đó là bơ đam này sẽ mạnh hơn bơ máu và phụ thuộc cho những chu rồng nào phù hợp nha các bạn, là có đam nhiều nè, hoặc là cái lượng hồi máu sẽ gọi là nhiều hơn nếu như chúng ta gọi là có đam cao hơn. Những chu rồng gọi là sát thủ có lượng đam cao sẵn nè, đánh lan nè, đấy, hoặc là những chu rồng có skin để mà chúng ta tăng vào đó là lượng đam gốc nha các bạn. Đấy thì chúng ta sẽ phù hợp với việc là gắn bơ đam. Làm gì đấy. Bước sang điều thứ ba, đó là bơ máu được tận dụng để tối ưu cho bơ đam sẽ được gắn cho những chu rồng khác phù hợp với bơ đam nhất. Có nghĩa là có một số chu rồng chúng ta chỉ cần gắn vào bơ máu thôi là đã hiệu quả rồi. Thì thay vào đấy những cái lượng bơ đam đó sẽ được gắn cho những chu rồng mà cần bơ đam hơn, sẽ phát huy cái tác dụng của bơ đam nhiều hơn. Còn việc những chu rồng đã hiệu quả với bơ máu rồi thì cứ gắn bơ máu để chừa bơ đam lại nha các bạn. Đấy là điều thứ ba và sẽ phù hợp cho những chu rồng trong vai trò là đỡ đòn tăng cơ, cũng như là những chu rồng có skin để mà tăng lượng máu gốc. Thì khi này chúng ta gắn vào bơ máu sẽ giúp cho chúng ta gọi là càng trâu hơn, càng phát huy cái vai trò của mình hơn nha các bạn. Mình ví dụ ở đây sẽ là những chu rồng Herald bình thường nè, hay là những chu rồng Titan, và có ngoại lệ ở đây là hai dòng sẽ phù hợp với lại bơ máu nha các bạn. Thứ nhất đó là dòng Kama. Tại vì sao? Tại vì những chu rồng Kama chúng ta có nội tại là block, thì nếu như chúng ta có bơ máu vào, tăng cái gọi là cơ hội để mà những chu rồng bên kia đánh vào mình sống sót nhiều hơn, mình tồn tại lâu hơn, thì cái cơ hội mà block của mình cũng sẽ nhiều hơn, từ đó có block là có ao nhai. Nên là những chu rồng Kama phù hợp với gọi là bơ máu để sinh tồn nha các bạn. Một dòng khác nữa cũng là dòng mới ra, đó chính là dòng Spy, cũng sẽ phù hợp với lại là bơ máu nha các bạn. Tại vì sao? Tại vì những chu rồng này thì chúng ta thiên về việc là dựng khiên và đam sẽ là phản đam đối thủ, cho nên là cũng không cần thiết là phải gắn bơ đam vào, mà chúng ta dồn vào việc là tăng cái khả năng chống chịu, tăng khả năng sinh tồn. Ôi trời ơi! Để mà tranh thủ thời gian cho rồng bên team mình nha các bạn. Cho nên đây là hai dòng sẽ phù hợp với lại gọi là bơ máu. Nói chung là trong đó có dòng Titan thì là do chúng ta ít đầu tư rồi, nên gọi là nói ra để mà làm ví dụ thôi các bạn á. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Và điều thứ tư sẽ đến khi mà các bạn có cho mình một thắc mắc rằng nếu như hai slot thì cứ phải một slot là chúng ta gắn vào bơ hồi sinh rồi, thì làm sao mà chúng ta gọi là gắn vào trong trường hợp là full bơ máu và full bơ đam. Ở đấy thì chúng ta gọi là gắn bơ phá cách đấy các bạn á. Thì chúng ta sẽ có thể gắn full bơ máu và full bơ đam trong những trường hợp sau đây các bạn á. Trường hợp thứ nhất là các bạn thấy được chu rồng các bạn có thể là vừa phụ thuộc vào máu mà vừa phụ thuộc vào đam. Thì ở đây chúng ta có những chu rồng tiêu biểu giống như là chu rồng Dual Perception này các bạn á. Vì chúng ta có một cái skill là chúng ta hiến tế lượng máu, và khi đấy thì sẽ gọi là có lượng đam cao hơn. Thì giả sử chu rồng này các bạn gắn vào bơ đam là đam đã cao hơn rồi, nhưng mà nếu các bạn gắn vào bơ máu thì lượng đam còn cao hơn nữa. Cho nên chu rồng này có thể phá cách là gắn vào full bơ máu và full bơ đam. Thì tương tự như vậy, những chu rồng có skill này đều có thể gắn được như vậy, như là chu rồng Rifle chúng ta cũng có thể là gắn vào full bơ máu và full bơ đam. Thì tất nhiên đó là sự phá cách, chính là cái sự cân nhắc của các bạn, điều mà các bạn muốn. Và trường hợp thứ hai đó là thuộc tính máu và đam cao hơn bình thường nhờ được skill boost, thì sẽ có một số những chu rồng Herald VIP nha các bạn. Chúng ta có skin là lúc đấy vừa boost thêm máu mà vừa boost thêm đam, thì lúc này chúng ta cũng có thể là gắn vào full bơ máu và full bơ đam để mà lượng đam và lượng máu chúng ta đạt ở ngưỡng tối đa cao nhất. Thì khi đấy chúng ta cũng có thể là ít phụ thuộc vào là bơ hồi sinh, bởi vì bơ hồi sinh thì còn có khả năng là bị khắc chế bởi bơ liềm nữa các bạn á. Và trường hợp thứ ba, khi mà các bạn gắn vào bơ đam và bơ liềm, thì ở đây mình nói trước một trường hợp là bơ máu và bơ liềm thì sẽ rất là ít khi được gắn nha các bạn. Tại vì nếu như mà chúng ta đã gọi là gắn bơ máu vào rồi thì đồng nghĩa với việc chúng ta thiên về việc là chống chịu, thiên về việc là tồn tại lâu nhất có thể. Thì để mà tồn tại lâu nhất có thể, chúng ta nên gắn vào là bơ hồi sinh để mà có thêm một cái tên. Dù sao thì hồi sinh lại cũng có thể là giúp chúng ta gắn gượng, biết đâu đó là nếu như bơ hồi sinh nhiều thì gắn gượng được thêm gọi là một vài tên, phải không các bạn? Đấy, nên chúng ta sẽ nói về trường hợp là gắn vào bơ đam và bơ liềm khi nào? Khi mà các bạn thấy được chu rồng của mình có được sự cơ động và cần đam to để mà sát phạt,
thì khi đấy các bạn có thể gắn được. Và cũng giống như vậy thì chú rồng Dual Perception chúng ta cũng có sự cơ động nhờ vào skill là Assault nè, và vừa có gọi là đam cao sát phạt, nên chú rồng này chúng ta cũng có thể là gắn full bơ đam và gắn vào là bơ liềm cũng được các bạn nhé. Trong số đó thì chúng ta cũng có là chú rồng 2 voi, khi mà chúng ta có gọi là skin nha các bạn, thì lúc đấy vừa có Assault, vừa có gọi là phần trăm gọi là máu khi đối thủ còn thấp thì có thể là Assault knockout nè, có thể sát phạt được. Emotional damage. Hoặc là có thể giống như là chú rồng Berserker 1 hoặc là Berserker 3 ở đây, vì chúng ta cũng có những cái skill giúp cho chúng ta có được một sự cơ động nhất định. Và chú rồng này thì rất là cơ động rồi các bạn nhé. Đấy, và khi chúng ta có được một cái sự dồn đam cao thì lúc đấy mình chỉ cần lấy cái sự sát phạt thôi các bạn. Thì sự sát phạt đấy sẽ đến khi mà mình gắn vào là bơ liềm nha các bạn. Nên là có thể vừa gắn bơ đam vừa gắn bơ liềm cho những chú rồng này. Nhưng đó là cách gắn phá cách, cho nên là các bạn muốn chơi cái lối chơi an toàn thì cũng có thể là cân nhắc về việc chúng ta gắn bơ hồi sinh và bơ đam nha các bạn. Ok, thì đó là 4 điều mà chúng ta áp dụng vào có thể là gắn bơ cho tất cả những chú rồng ở trong tựa game Run City luôn các bạn nhé. Và trước khi mà chúng ta gắn bơ thì chúng ta cũng phải cân nhắc xem chú rồng đấy chúng ta có cần thiết là gắn bơ không nha các bạn. Đối với lại những chú rồng bình thường thì chúng ta không cần gắn bơ cũng được các bạn nhé. Hãy để dành những viên bơ đó cho những chú rồng mà đang gánh tem ở trong đội hình của mình. Và giả sử như là chúng ta có những chú rồng cách 10, cách 9 bình thường nha các bạn, mà chúng ta đã đầu tư lên cao rồi thì các bạn có thể gắn vào đấy là một viên bơ hồi sinh cũng được. Đấy, chỉ cần là như vậy thôi các bạn. Và khi đấy thì những viên bơ còn lại chúng ta sẽ gắn cho gọi là những chú rồng đặc biệt, thì tùy vào ở đây mình áp dụng 4 điều vào. Thì giả sử như là nếu lại dòng Titan thì dòng này chúng ta gọi là đóng vai trò là đỡ đòn, nên là chúng ta có thể gắn vào đấy là bơ hồi sinh và bơ máu, phải không các bạn? Tuy nhiên thì nếu như chúng ta chưa có nhiều bơ máu thì chúng ta có thể là gắn vào là bơ hồi sinh và bơ liềm tạm cũng được, hoặc là bơ hồi sinh thôi, không cần gắn vào bơ liềm, vì bơ liềm chúng ta có thể là gắn tạm cho những chú rồng khác mà chúng ta sử dụng nhiều hơn, phải không các bạn? Đấy, và đến với lại những chú rồng là Vampire thì xét vào điều kiện chúng ta sẽ thấy là những chú rồng Vampire chúng ta có thể là phụ thuộc vào skill hấp huyết nha các bạn. Thì bây giờ lượng đam của mình gọi là nhiều hơn thì lượng máu chúng ta gọi là đánh vào kiểu như là hấp huyết được đó các bạn, thì chúng ta cũng sẽ là tăng. Nên là những chú rồng này chúng ta có thể là gắn vào bơ đam các bạn nhé. Nhưng cũng sẽ có những chú rồng là phù hợp với bơ đam nhiều hơn những rồng khác, giống như là những rồng có đam cao sẵn, ví dụ như là chú rồng Rifle nè và chú rồng Hatcher Vampire các bạn. Đấy, hoặc như là chú rồng này cũng được luôn các bạn, vì sao chép lại đam đã cao rồi mà thêm đam nữa thì đam còn cao hơn. Và đặc biệt là chú rồng Blood God chúng ta cũng có thể là gắn vào là bơ đam nha các bạn, nhưng trong điều kiện là bơ đam phải nhiều nha các bạn. Và đấy là chú rồng mà chúng ta đã ưu tiên để mà gắn bơ đam rồi. Còn nếu không thì các bạn cứ gắn vào là bơ hồi sinh với bơ liềm thôi các bạn, vậy cũng được rồi. Giống như mình thì mình cũng gắn vào cho những chú rồng ta là bơ hồi sinh với bơ liềm thôi, bởi vì bơ đam thì mình đã gọi là để dành cho những chú rồng là phù hợp với bơ đam hơn cả những chú rồng ở đây, nên là mình đã dành cho rồng đáy rồi. Còn khi mà mình có thêm nhiều bơ đam nữa thì mình có thể cân nhắc quay trở lại để mà gỡ cái viên bơ gọi là sát phạt này ra và gắn vào full bơ đam, phải không các bạn? Đấy, rồi ok, đó là Blood God sinh phu thì chúng ta có thể là áp dụng hết tất cả luôn các bạn nhé. Và tiếp theo là ở bên Corrupted thì bên này là chúng ta vừa có khiên mà vừa có huyết, thì các bạn lúc này chúng ta phải cân nhắc cái vai trò. Nếu như các bạn muốn những chú rồng này là thiên về đỡ đòn thì chúng ta sẽ gắn vào là bơ máu. Còn muốn những chú rồng này thiên về việc là chúng ta tấn công sát phạt thì chúng ta gắn vào là bơ đam, phải không các bạn? Ok, và tiếp theo thì chúng ta sang bên dòng Kama. Thì lúc nãy mình cũng có nói rồi, những dòng Kama này sẽ phù hợp với lại bơ máu. Tất nhiên nếu như các bạn gắn bơ đam vẫn được các bạn. Bơ đam chúng ta có thể là gắn được cho gọi là những chú rồng này, nhưng mà nó sẽ không có thể tối ưu và phát huy bằng việc là chúng ta gắn bơ đam cho những chú rồng khác. Và bơ máu khi mà chúng ta gắn cho những chú rồng khác cũng không thể nào phát huy bằng việc chúng ta gắn bơ máu cho những chú rồng Kama. Vậy nên là chúng ta nên gắn cho những rồng Kama là bơ máu, phải không các bạn? Đấy, và nếu như chúng ta chưa có gọi là nhiều bơ máu hoặc là đang phân vân thì cũng có thể là gắn cho những rồng Kama đó là bơ hồi sinh và bơ lưỡi liềm cũng được các bạn. Nói chung là với cách gắn này chúng ta áp dụng được cho tất cả những chú rồng đều ok nha các bạn. Và bên đây là chúng ta có những rồng dual nè,
Thì duo này mình cũng vậy thôi các bạn, cũng đang gọi là gắn cho chú rồng này là bơ hồi sinh và bơ lưỡi liềm. Thì nếu như các bạn hỏi là bơ lưỡi liềm có phù hợp với chú rồng này không thì phù hợp các bạn, bởi vì chú rồng này có đam cao, có sự cơ động, có sự sát phạt, cho nên là gắn vào bơ liềm thì chúng ta có thể đầu tư bơ liềm luôn, không cần gắn vào bơ đam cũng được. Nhưng cũng có thể là không cần gắn bơ hồi sinh mà gắn vào full bơ đam cũng được, vì chú rồng này cũng sẽ có phụ thuộc vào đam nha các bạn. Tuy nhiên thì mình chơi theo lối chơi an toàn nên mình sẽ sử dụng chú rồng này là bơ gọi là liềm và cũng như là bơ hồi sinh nha các bạn. Để mà bơ đam đấy mình sẽ gắn cho những chú rồng nào mà phụ thuộc vào việc đam to mà hồi máu nhiều và cũng kèm với đánh lan nữa. Tại sao? Lát nữa mình sẽ giải thích nha các bạn. Mày không hớt được đâu con trai, Toby không tình yêu. Và đối với lại những chú rồng ở bên dòng The Walking Dead thì các bạn cũng có thể là áp dụng được khi mà chúng ta cho vai trò của những chú rồng này là gì. Nếu như chúng ta gọi là tận dụng chú rồng này để mà có thể là boost cái skill đầu tiên giúp giảm đam cho những chú rồng ở bên team của chúng ta, vậy thì vai trò của những rồng này sẽ thiên về là đỡ đòn phải các bạn. Thiên về việc đấy thì chúng ta gắn vào là full bơ máu. Trong trường hợp chúng ta có nhiều bơ máu, còn không thì chúng ta cứ gắn bơ hồi sinh với lại bơ gọi là lưỡi liềm là được rồi các bạn á. Nhưng đối với lại chú rồng ở bên đây là chú rồng Negan, vì chú rồng này có một skill là kiểu như chúng ta đánh và hồi máu lên cho bản thân, nên là chú rồng này có thể là phù hợp với bơ đam nhiều hơn, nên chúng ta có thể là gắn vào là bơ hồi sinh với lại là bơ đam phải không các bạn. Đấy, với cái gọi là điều kiện này thì chúng ta có thể gắn được cho gọi là tất cả những chú rồng, kể cả là bên Eternal. Thì chúng ta thấy là biết là những rồng này chúng ta không đầu tư đấy, nhưng mà lỡ đầu tư rồi thì sao? Thì chúng ta cũng sẽ xác định là những rồng này chúng ta muốn ở trong vai trò gì, và cái nội tại chú rồng này là Assassin, là sự sát phạt, thì nó sẽ gọi là liên quan đến là bơ liềm hoặc là bơ đam, thì chúng ta có thể cân nhắc gắn vào bơ liềm hoặc bơ đam nha các bạn. Nhưng mà tại vì những chú rồng này thì kiểu như là cái sự sát phạt của nó chỉ có 15% thôi, thành ra là thôi thì để gọi là dành bơ đam cho những rồng khác đi thì gắn vào bơ liềm, nhưng mà gắn vào một số lượng có hạn phải không các bạn. Đấy. Và đối với lại những rồng ở bên dòng Black Ma thì kiểu chúng ta lấy ra để mà khắc chế những chú rồng kiểu là Vampire là chính thôi các bạn, nên mình thấy là cũng giống như rồng gọi là bình thường, chúng ta không cần cân nhắc để mà gắn bơ kiểu vậy cũng được các bạn, gắn bơ hồi sinh là được rồi các bạn ạ. Đấy, còn những rồng Berserker thì sao? Berserker chúng ta có thể là ưu tiên vào bơ đam, tại vì những chú rồng này đam đã cao sẵn rồi thì có thể là nâng cao đam hơn. Nhưng bởi vì những rồng này đam đã ở mức gọi là cao rồi, nếu như chúng ta không có một cái skill cơ động, ví dụ như là chú rồng này đi, như là Berserker ở thứ 3 hoặc là Berserker thứ nhất đi, thì chúng ta gọi là có thể là tối ưu ở việc là gắn vào bơ liềm là được rồi các bạn nhé. Còn nếu như đã có sự cơ động rồi có thể là tăng mức đam lên để mà chúng ta có được những cảm giác là đam to, đam ảo phải không các bạn. Đấy, nhưng mà đối với bơ đam thì mình vẫn nói rồi đấy, là mặc dù là gắn được nhưng chúng ta nên ưu tiên bơ đam cho những rồng nào đó trong đội hình mà mình gọi là cảm thấy là cần bơ đam nhất nha các bạn. Đấy, và tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với lại ở đây nha các bạn, dòng mới ra. Dòng này thì mình cũng đã nói rồi, dòng này phù hợp với lại bơ máu nha các bạn. Đấy, vì chúng ta gọi là đỡ đòn mà. Đấy, và chúng ta giả sử như là chú rồng Ascent ở dòng 2 thì sao? Những chú rồng này với skill liên quan tới việc là lượng đam dư sẽ trừ cho những chú rồng ở phía sau, thì liên quan tới đam là đã có thể gắn bơ đam được rồi đấy các bạn. Nhưng mà những chú rồng này sẽ không có gọi là cần thiết với bơ đam bằng chú rồng mà chúng ta gọi là vừa mới review được các bạn ạ. Bởi vì nói chung là bơ đam thì có thể gắn cho nhiều chú rồng đấy, nhưng chúng ta cũng phải lựa những chú rồng đấy mà khi mà bơ đam chúng ta gắn vào đấy sẽ phát huy cái tác dụng ở mức là ngon nhất nha các bạn. Thì giống như chú rồng Ascent dòng 1 và sẽ giống như một dòng nữa các bạn, đó là dòng Orcana ở dòng 2 nha các bạn, lát nữa chúng ta sẽ đến. Rồi thì khi này chúng ta có thể là qua thêm những dòng khác vào đây. Ở Redemption thì sao? Đấy, đó là những chú rồng Redemption thì chúng ta không có gọi là cần thiết phải đầu tư ở dòng 1, ta chỉ cần là có là được rồi. Thì lúc này các bạn chỉ cần gắn bơ hồi sinh ưu tiên vào là được các bạn. Còn việc gọi là bơ đam bơ máu khi chúng ta chưa đầu tư lên thì gắn vào cũng gọi là không có phát huy được nhiều. Còn giả sử mà các bạn đã đầu tư lên rồi thì các bạn có thể là xác định vai trò của mình là một đỡ đòn, một tanker để mà chúng ta gọi là kìm hãm sức mạnh bên đối phương, tranh thủ lượt tên hồi cho đồng đội thì chúng ta gắn vào full bơ máu. Đấy các bạn. Còn không có gọi là full bơ máu thì thôi chúng ta gắn tạm vào bơ liềm cũng được. Cực kỳ thuyết phục. Rồi vậy còn nếu đối với lại chú rồng Redemption ở dòng 2 thì sao? Đối với lại skill chú rồng này thì sẽ hiến tế 30% lượng máu để mà gây ra một lượng sát thương cao, đánh lan.
thì nếu như đã liên quan đến sát thương thì chúng ta đã có thể là gắn vào full bơ đam rồi các bạn ạ. Nhưng chú rồng này vừa có thể là phụ thuộc vào máu nên chúng ta cũng có thể phá cách gắn cho chú rồng này full bơ máu và full bơ đam, còn không thì chỉ thiên về bơ đam thôi, bởi vì ở trong điều thứ hai đó là bơ đam thì mạnh hơn bơ máu, cho nên là chúng ta nếu như có chú rồng đó mà vừa phụ thuộc vào máu vừa phụ thuộc vào đam thì có thể ưu tiên là đam nhiều hơn, phải không các bạn? Tất cả đều đã được gói ở trong gọi là 4 điều này rồi các bạn ạ. Nhưng cũng sẽ có một ngoại lệ mà các bạn cần lưu ý ở đây nha. Những ngoại lệ cũng gọi là ít thôi các bạn ạ. Ví dụ như là dòng Orcana mà chúng ta ở là dòng 1 nha các bạn. Thì skill của những chú rồng này đó là máu càng thấp và đam càng cao. Tương tự như là những chú rồng như là nói chung là giống chú rồng Listener hoặc tất cả những chú rồng mà máu càng thấp và đam càng cao khác luôn nha các bạn. Thì chúng ta sẽ gọi là có nhu cầu gắn vào đó là bơ hồi sinh ở lượng ít nha các bạn, gắn vào 3% thôi. Tại vì khi mà chúng ta hồi sinh quay trở lại với 3% máu thì mình mới có thể là đạt được cái skill này ở mức là chúng ta nói chung là gia tăng cái lượng đam tăng lên nha các bạn. Nhưng bởi vì trong gọi thị trường hiện giờ là Reaper đã xuất hiện rất là nhiều, cho nên là chúng ta có thể cân nhắc để mà gắn lên 6% để làm sao đấy mà bên kia 3% trừ lại mình thì mình hồi sinh trở lại, miễn sao hồi sinh trở lại với 3% là mình đã có thể là tối ưu cái lượng đam của mình rồi. Còn việc về còn lại gắn vào bơ máu hay là gắn vào bơ đam thì mình thấy là nếu được thì chúng ta gắn vào bơ đam đi. Tại vì nói chung là bơ đam thì mạnh hơn bơ máu, vậy thôi các bạn. Nhưng thực ra thì bên dòng này chúng ta thích hợp với gọi là Reaper hơn nha các bạn. Tại vì nếu như chúng ta đã quyết định sát phạt bằng một đòn đánh gọi là cao rồi thì chúng ta cần vào đó là sự sát phạt, cái sự mà chúng ta đánh đam cao, đối thủ bay màu thì đối thủ không hồi sinh luôn, thì phù hợp nhất với lại là bơ liềm nha các bạn. Đấy, ok. Còn đối với lại là Orcana bên gọi là dòng thứ hai thì không cần phải nói rồi các bạn ạ. Những chú rồng này thì sẽ gọi là phù hợp với việc là chúng ta gắn vào là bơ đam nha các bạn. Tại vì sao? Tại vì nếu mà gắn vào bơ đam, đam chúng ta sẽ vừa cao hơn, mà khi đấy chúng ta vừa hồi máu nhiều hơn, mà đam chúng ta gọi là cao đánh lan rồi thì những chú rồng ở hàng bên dưới đánh lan bay màu một phát là không thể hồi sinh luôn các bạn. Thì lúc này mình đâu cần sử dụng đến là Reaper đâu, trừ chú rồng đầu tiên là mình đánh thì chú rồng đấy có thể hồi sinh, nhưng mà khi đấy mình có thể là nói chung là máu đã hồi lên, đam đã cao rồi thì sát phạt lại thêm một lần nữa, hoặc cho những chú rồng nào đó khác có gọi là bơ liềm vào để chấm dứt chú rồng đấy vẫn được nha các bạn. Quá ghê gớm. Vậy còn đối với lại những dòng khác nhau giống như là dòng khoa tung thì giả sử là các bạn có đầu tư đi thì một viên bơ hồi sinh là điều mà chúng ta nên gắn rồi nè. Còn một viên bơ còn lại thì chúng ta có thể là gắn vào bơ máu nếu như các bạn hướng cho chú rồng này vào việc chúng ta đỡ đòn, vì chúng ta chỉ gọi là mang đi khắc chế những chú rồng Kama là chính. Ở lúc bình thường thì có thể là cho đỡ đòn, hoặc là gắn vào bơ đam thì để mà gặp những rồng Kama chúng ta gọi là đánh vào đó càng lực càng gây sát thương nhiều thì càng tốt, phải không các bạn? Nhưng lại nói đi thì nói lại, đối với việc gắn bơ máu bơ đam thì chúng ta gọi là chọn được những chú rồng mà nó phù hợp hơn rồi thì đâu cần phải gắn cho gọi là những chú rồng như Quantum làm gì, phải không các bạn? Đấy, trừ chú rồng ở bên đây là chú rồng mà kiểu như chúng ta có đam cao, có skin vào, có tăng máu tăng đam thì chúng ta có thể là gắn vào full bơ đam hoặc là full bơ máu, hoặc là full bơ máu và cả full bơ đam, nhưng mà bơ đam thì vẫn là tối ưu hơn nha các bạn. Đấy, còn không thì full bơ đam và bơ liềm, hoặc có thể là bơ hồi sinh và bơ đam bơ liềm. Đấy, nói chung là gắn vào được đa dạng vì chúng ta đáp ứng được tất cả những yếu tố các bạn, chỉ là cái nào nó gọi là tối ưu nhất thì chúng ta ưu tiên cái đấy thôi các bạn. Đó. Rồi, và tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với lại những chú rồng như là ở bên dòng Guardian nha các bạn. Những dòng này thì là những dòng bảo vệ thì quá là gọi là rõ ràng rồi. Gắn vào ưu tiên là bơ máu, phải không các bạn? Đấy, còn lại thì bơ hồi sinh. Thông minh lắm. Và giống như là chú rồng đang ở dòng mới ở đây, mình cứ tưởng là dòng Phantom các bạn, nhưng mà đây là dòng Attractor các bạn nhé. Thì với chú rồng này chúng ta có thể là gắn vào bơ hồi sinh và một viên bơ khác. Thì nếu như liên quan tới việc là đánh bại đối thủ để mà hồi máu cho đồng đội thì kiểu là liên quan tới việc là có thể gắn vào bơ đam đấy các bạn. Nhưng mà những chú rồng này thì gắn vào bơ đam thì kiểu chúng ta không có phát huy được cái tác dụng nhiều bằng những chú rồng khác. Đấy, những chú rồng mà chúng ta có nêu ở điều thứ hai đấy các bạn. Đó là những chú rồng phải có gọi là kiểu như là lượng máu chúng ta hồi lên hoặc là hấp huyết phải phụ thuộc vào đam nè. Rồi những rồng đam cao, những rồng sát thủ, những rồng đánh lan, những rồng có một cái sự cơ động nhất định nha các bạn. Đấy, thì chúng ta nên gắn vào gọi là bơ đam cho những rồng đó hơn. Nên chú rồng này thì gắn vào bơ liềm là được rồi các bạn á. Đấy, và bây giờ thì chắc là nhiều bạn sẽ có những cái thắc mắc nữa là nếu như vậy rồi thì những chú rồng Helix VIP sẽ gắn như thế nào?
Nói chung là mình cũng sẽ đếm lại tất cả những rồng Hellrick VIP luôn nha các bạn. Tuyệt quá, tuyệt quá. Ok, và tiếp theo thì mình sẽ đếm lại tất cả những chú rồng Hellrick VIP khác luôn nha các bạn. Đấy, thì phần này chắc là một phần rất hấp dẫn mà các bạn đang mong chờ phải không ạ? Ok, mình rất là mong các bạn sẽ ủng hộ mình bằng cách là like video cũng như là đăng ký kênh để mình ra thêm nhiều video hấp dẫn và bổ ích khác nha. Đầu tiên thì mặc dù chú rồng 2 Tyranids không phải là một chú rồng Hellrick VIP nhưng mà có skill vào cũng khá là VIP các bạn ạ. Đấy, thì chú rồng này liên quan tới việc là skill đam to và giật, nói chung là tăng đam nha các bạn. Thì liên quan tới đam là đã có thể là gắn vào bơ đam rồi. Tuy nhiên thì viên bơ đam đấy chúng ta có thể là gắn cho những rồng phù hợp hơn cả chú rồng Tyranids này. Nên là trong cái khoảng thời gian suy nghĩ bâng khuâng hay là lo lắng gì đấy, chúng ta gắn vào bơ hồi sinh và gắn vào Reaper là được rồi các bạn. Còn nếu như chú rồng này có phù hợp với gọi là Reaper không thì cũng phù hợp luôn các bạn. Tại vì chúng ta có yếu tố là đam cao thì chấm dứt đối thủ thì có thể là gắn vào là bơ liềm rồi các bạn ạ. Chẳng qua là có thể là gắn tạm vào khi nào mà thấy có gọi là bơ đam nhiều ấy, chúng ta thích phong cách là phá cách mà các bạn đam cao thì gỡ bơ liềm ra gắn vào full đam vào để mà đam cho nó sướng cho nó đã các bạn. Đấy là tùy vào mỗi người nha. Tiếp theo là đến là chú rồng 2 ốc kết Titan. Chú rồng này quá rõ rồi các bạn ạ. Chúng ta gắn vào là bơ hồi sinh với lại bơ máu, mà kể cả là có luôn skin thì gắn vào bơ máu lại càng ngon các bạn. Lúc đấy là chúng ta là một tanker rất là trâu bò luôn các bạn ạ. Đấy, và tiếp theo thì đến là chú rồng Viu Điệu. Viu Điệu có skill gì các bạn? Có skill liên quan tới việc là hấp huyết. Thì nếu như đã có gọi là hấp huyết rồi thì đã liên quan tới đam nó cao lên thì hấp huyết sẽ được nhiều hơn. Thì ta cũng có thể là gắn vào bơ đam ở đây. Nhưng mà vẫn là yếu tố cũ các bạn. Đấy, chúng ta cân nhắc về việc có nhiều bơ đam không, đã đầu tư cho những chú rồng chúng ta cần bơ đam hơn chưa. Thì nếu chưa thì có thể gắn tạm vào là bơ liềm trước rồi sau đấy gỡ ra gắn bơ đam cũng được các bạn. Được. Hào án. Hào án. Đối với lại chú rồng 2 Crusader Time thì chúng ta cũng gọi là có yếu tố liên quan tới việc là đánh đam cao thì sẽ gọi là hấp huyết được nhiều hơn, nên cũng có thể là gắn vào bơ đam. Nhưng mà chú rồng này vừa có khiên nữa thì cũng có thể sắp xếp để chú rồng này trở thành gọi là một tanker đỡ đầu phải không các bạn. Tuy nhiên vì skin của chú rồng này sẽ liên quan đến việc là tăng lên lượng đam cho chú rồng này ở đam gốc nha các bạn, cho nên chú rồng này vẫn phù hợp với việc là gắn bơ đam nhiều hơn nha. Đấy, cân nhắc là như vậy. Ok, và tiếp theo đó là chú rồng này Master Kama thì gắn vào là full bơ máu để mà lượng bơ đam đấy chúng ta gắn cho những chú rồng phù hợp hơn phải không các bạn. Thì gắn vào gọi là bơ máu là chuẩn bài rồi. Còn nếu như chưa có nhiều bơ máu thì chúng ta gắn vào bơ liềm trước. Nhưng mà bởi vì gọi là những chú rồng gắn bơ máu cũng không nhiều nên mình nghĩ là đối với những chú rồng này có thể là ưu tiên gắn vào bơ máu luôn. Nhưng mà phải đầu tư nha, phải có nhiều bơ nha thì chúng ta gọi là mới gắn vào. Ok. Giống như việc là chúng ta đã nắm vào đó là 4 quy tắc rồi các bạn á. Và tiếp theo là chú rồng 2 Sesumir thì chú rồng này cũng liên quan tới việc là chúng ta phải có kiểu là đam cao thì hồi máu nhiều hơn và đam cũng to hơn, nên là ưu tiên gắn vào bơ đam là chính rồi nha các bạn. Đấy, và ưu tiên ở mức cao luôn. Đó, còn tiếp theo là chú rồng này thì cũng giống như Redemption, chúng ta có thể là ưu tiên gắn vào bơ đam cũng được các bạn. Tại vì chú rồng này là có một skill là hiến tế lượng máu để mà đánh vào đó là đam. Nhưng riêng chú rồng này thì nên là kiểu chúng ta gắn vào ưu tiên là phải có bơ hồi sinh nữa nha các bạn. Tại vì khả năng chú rồng này là hồi sinh và chúng ta gọi là kiểu phải tận dụng cái điều đấy và chúng ta gắn bơ hồi sinh để mà trong những cái trận phía sau chúng ta còn được chơi nữa các bạn, thì chúng ta mới tấu được. Đấy, nên riêng chú rồng này thì kiểu là mặc dù vừa có thể phụ thuộc vào máu và đam nhưng mà bắt buộc là phải có bơ hồi sinh cho nhiều nha các bạn, cho được cho tối ưu là được. Đấy, rồi và giờ thì chúng ta đến với lại chú rồng tiếp theo là chú rồng này Hai Voi Eternal. Và chú rồng này thì nếu như lúc bình thường thì giống như chú rồng bình thường rồi, là Hai Voi mình có nói qua. Còn nếu như có skin thì chúng ta có thể là ưu tiên gắn vào bơ đam hoặc là bơ liềm hoặc là cả liềm cả đam cũng được các bạn. Tại vì chú rồng này là chú rồng có skill Assassin khi mà có skin nè, và cả là lượng Assassin ở cái mốc là 15 tăng lên 25 nên rất là sát phạt như một cỗ máy đấy. Nếu mà chúng ta gọi là gắn vào bơ liềm và bơ đam thì chắc là chú rồng này phù hợp nhất trong tất cả những chú rồng rồi. Còn không thì cứ gọi là chúng ta gắn vào bơ hồi sinh với bơ liềm là được rồi các bạn. Vì chú rồng này yếu tố sát phạt rất là cao nha, sát phạt cao hơn nên là ưu tiên bơ liềm nhiều hơn. Đấy. Ok, và ở bên đây thì đối với chú rồng này thì chúng ta cũng có nói qua rồi, hai gọi Arcana Judgment thì lúc nào chúng ta cũng gọi là có sự ưu tiên về bơ đam nhiều hơn nè.
và còn lại thì bơ hồi sinh được rồi các bạn. Bởi vì bơ máu thì chúng ta không có nhiều cái sự liên kết, nhiều sự liên quan, nên gọi là gắn vào bơ hồi sinh ok. Và cả là bơ liềm thì chúng ta cũng không cần thiết, tại vì chúng ta đã đánh lan, đã gọi là vào trong đội hình để mà chúng ta khắc chế những chú rồng đang ở ngoài sân đấy các bạn, đang nằm ở việc là chưa được ra sân đấy, thì chúng ta gọi là chỉ cần bơ đam là được rồi các bạn. Đấy, và tiếp tục là chú rồng hay Happy Plasma. Chú rồng này thì cũng có một cái skill liên quan tới việc là hồi máu nè, và cả là đam dư trừ, cho nên là thích hợp với việc là gắn vào bơ đam nhiều hơn nha các bạn. Nhưng tại vì chú rồng này có skin cũng có thể là bút máu, nên khi mà chúng ta có skin thì chúng ta lại quay sang có thể là gắn vào gọi là bơ máu nhiều hơn. Hoặc là nếu đã như vậy rồi thì chúng ta gắn bơ máu và bơ đam cũng được luôn, không cần gắn bơ hồi sinh luôn các bạn. Đây là tùy vào cái phong cách chơi của các bạn nữa nha. Và còn chú rồng này thì đấy các bạn, chú rồng này là chúng ta nếu như gọi là không có skin thì giống như gắn của những chú rồng Quantum bình thường. Còn nếu có skin chúng ta có thể là ưu tiên vào gắn gọi là đam nè, và ưu tiên ở gọi là gắn máu luôn nè các bạn. Tại vì chú rồng này skin vừa có thể là tăng máu và vừa có thể là tăng đam luôn các bạn nha. Đấy, nhưng mà kiểu như là đam vẫn ngon hơn, tại vì như mình đã nói đấy, bơ gọi là đam ngon hơn bơ máu nha các bạn. Ok, và cuối cùng là chú rồng hai quai tiếp Berserker, thì chắc là cũng là ẩn số cho nhiều bạn. Thì chúng ta một viên hồi sinh ở đấy và một viên bơ còn lại thì là bơ đam các bạn, vì chúng ta gọi là thiên về đam nhiều hơn đấy. Và cả là nếu như chúng ta kiểu giống như là chưa có nhiều bơ đam thì mình có thể là gắn vào bơ liềm. Thích hợp với bơ liềm không? Thích hợp luôn các bạn, tại vì đam chú rồng đã cao sẵn rồi, nên là gắn vào bơ liềm để trừ bơ đam cho những vị trí khác vẫn là ok. Thì đấy, chúng ta có thể là gắn theo những cách đấy các bạn, hoặc thậm chí là chúng ta cũng có thể gắn vào bơ liềm và bơ đam luôn. Nhưng theo cách chơi an toàn các bạn vẫn là bơ gọi là hồi sinh với lại là bơ liềm là ok. Bơ đam dành cho chú rồng 2 Orcana hay là những rồng mà có thể đánh lan và hồi máu là ok nhất rồi các bạn ạ. Quá chuẩn luôn. Rồi, và mình các bạn đã cùng trải qua dường như là tất cả các dòng đặc biệt và tất cả những rồng Heric VIP để mà biết được những rồng đấy chúng ta gọi là gắn những loại bơ nào. Và đối với lại những đối tượng giống như là đối tượng mà đam cao, đánh gọi là phụ thuộc vào đam cao để mà hồi máu lên nè, cả là đánh lan, thì nói chung có thể là gắn vào bơ đam nè. Và đối với lại những chú rồng mà có sự cơ động ở những skill Assault mà có đam cao, có sự sát phạt thì chúng ta có thể là ưu tiên gắn vào bơ liềm nữa nè. Đấy, và cả là những chú rồng nào đấy mà chúng ta có vai trò support đỡ đòn, cần sự duy trì cao, cần gọi là cơ hội để mà chúng ta càng sống sót lâu, càng có sức mạnh, thì chúng ta gọi là có thể gắn vào bơ máu nè. Nhưng mà nói như vậy thì kể cả những chú rồng Berserker chúng ta cũng có thể là gắn bơ máu. Tuy nhiên thì cái sự phù hợp của nó có ở mức cao hay không thôi. Bởi vì bơ liềm, bơ máu hay là bơ hồi sinh thì chúng ta vẫn nên là ưu tiên gắn cho những rồng đó mà có sự phù hợp ở trong team của chúng ta nha. Đấy là tùy vào mỗi người, chúng ta cũng có thể là chọn vào việc là gắn bơ phá cách. Vậy thì cuối cùng chúng ta có thể tìm được những viên bơ này ở đâu? Thì đối với lại là bơ hồi sinh nha các bạn, và gọi là những viên như là bơ đam và bơ máu chúng ta có thể là kiếm ở trong gọi là Tracer Shop. Thì các bạn có thể áp dụng cái cách là chúng ta nói chung là mở rương ở trong đây nha các bạn, kiểu là tắt wifi để mở rương. Thì các bạn có thể là xem video hướng dẫn mở rương bơ của mình ở trên gọi là kênh nha. Và kể cả là chúng ta có thể là kiếm gọi là bơ ở trong gọi là những sự kiện các bạn. Những sự kiện chúng ta có thể là đổi được rương đó, đổi được rương chúng ta có thể là đổi được rương có bơ này. Đấy, ở đây chúng ta có thể là đổi được rương có bơ này. Và hoặc là chúng ta tham gia kiếm bơ rất là nhiều ở trong arena, ta chỉ cần là đạt top đấy các bạn. Đấy, mỗi lần có arena rớt ta đạt top cao có thể là lấy được bơ xịn nè. Còn không thì những top ở phía dưới thì có thể là ra được những viên bơ bình thường, trong trường hợp các bạn cũng muốn gắn vào đó là bơ máu, bơ đam hay không các bạn. Đấy, hoặc thậm chí là các bạn có thể là tham gia vào trong hòn đảo ma pháp sư các bạn ạ. Nói chung thì lấy bơ ở trong đây đôi khi cũng có, nhưng mà kiểu là chúng ta tham gia ở một mức độ nhất định thôi, đừng để bị bào game quá nhiều nha các bạn. Ok, và video của mình đến là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé. Và mong các bạn sẽ nắm được là 4 quy tắc về việc là chúng ta gắn bơ này để có thể gắn bơ được cho tất cả những rồng ở trong tựa game Run City luôn nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Chia sẻ cho thầy luôn. Các em chia sẻ cho thầy đi.